Cậu bé chặn đoàn xe tiễn Xá Lợi Phật ra sân bay. Một câu nói khiến ai cũng đứng hình. Nắng đầu hạ như rắc lửa xuống con đường Sư Vạn Hạnh. Tiếng chuông đồng ngân dài từ tháp chuông chùa Quán Thế Âm chùm lên dòng người chen kín hai bên lộ trình tiễn Xá Lợi. Giữa biển cờ Phật giáo phấp phới và hương trầm ngút trời, một cậu bé gầy gò gánh giỏ nhang đứng chênh vênh sau rào chắn. Lê Minh Huy mím môi, mắt đăm đăm dõi theo chiếc xe hoa khảm sen vàng đang chậm chậm lăn bánh. Trong lồng ngực nhỏ, tim cậu đập như chiếc trống lễ sắp vỡ. Đoàn nghi lễ lướt qua sát mép đường. Bụi nhang cam thạch tỏa thành dải khói mỏng. Ánh mặt trời phản chiếu trên mái kính che Xá Lợi khiến mọi thứ rực lên hào quang. Tiếng máy phát điện rì rì, loa tuyên sướng vang vang những lời kệ trang nghiêm. Một nhóm tình nguyện viên áo lam chạy dọc đoàn xe kiểm tra chốt an ninh. Trong số ấy, một người đàn ông cao lớn, kính đen, gù xuống thầm thì điều gì đó vào bộ đàm rồi cúi rạp bên bánh sau xe hoa. Tách, một âm thanh điện tử rất khẽ vang lên, hụt hơi như pin yếu. Không ai để ý, nhưng Huy nghe thấy rõ như tiếng đá lăn trên mái chùa tịch mịch đêm mưa. Tai cậu vốn tinh lạ thường, hàng ngày phải phân biệt từng đồng xu rơi để tranh khách với đám bán hàng rong. Âm thanh ấy khiến da cậu nổi gai, trái tim dội lên cảnh giác bản năng. Huy đặt giỏ nhang xuống, luồn người sát đất, phóng qua khe rào chắn trong ánh mắt ngỡ ngàng của mọi người. Bé kia, đứng lại, một bảo vệ quát. Song cậu đã lách qua lớp cảnh sát cơ động trước khi bàn tay họ kịp túm. Huy nhào ra giữa lòng đường, giang hai tay chắn mũi xe hoa. Bánh xe phanh gấp, trục kim loại rít lên chói tai. Hàng ngàn tiếng kêu bật thành hợp xướng hoảng hốt. Chú ấy gắn cái gì kêu bíp bíp dưới kia? Huy chỉ thẳng vào người đàn ông kính đen đang lùi lại. Giọng ré lên át cả tiếng loa. Gã tình nguyện viên thoáng sững sờ, ánh mắt giấu sau tròng kính chợt quắc lạnh. Gã toan quay lưng bỏ đi, song Huy đã nhào tới, bấu chặt lấy tay áo. Cú kéo bất ngờ làm gã mất đà. Ba lô tuột khỏi vai rơi xuống mặt đường. Một nhân viên kỹ thuật của ban tổ chức lao tới, mở rộng ba lô vừa rơi. Bên trong, lớp vải lót rách toạc để lộ một khối thiết bị bọc nhựa đen gắn đèn tín hiệu đang nhấp nháy đỏ lịm. Đám đông nín thở. Viên đội trưởng an ninh túa mồ hôi, ra hiệu phong tỏa hiện trường. Gã tình nguyện thoát vùng chạy về hướng cổng sau chùa, nhưng hai cảnh sát cơ động đã ập tới khống chế, khóa còng loảng xoảng, ép đầu xuống mặt đường nóng bỏng. Huy thở hổn hển, mắt vẫn dán vào gầm xe hoa. Cậu nghe rõ tiếng bíp yếu ớt hơn vừa nãy, như thể thiết bị đang sắp tắt. Còn một cái nữa dưới đó, Huy run rẩy nói. Đôi bàn tay lấm bụi đan chặt vào nhau. Viên kỹ thuật lập tức trườn xuống, soi đèn pin. Khoảnh khắc ánh sáng bật lên, một vệt kim loại màu xám lấp ló. Đúng lúc ấy, loa phóng thanh im bặt. Tiếng còi hú từ xa vọng về. Đoàn người xôn xao lùi lại. Nơi gầm xe, bàn tay mang găng vừa chạm tới thiết bị thì đèn đỏ vụt tắt hẳn, để lại một khoảng tối đáng ngờ. Khán giả nín thở trước cảnh tượng treo ngược sợi chỉ. Huy cảm thấy gáy mình lạnh buốt dù mồ hôi vẫn chảy thành dòng. Tiếng còi hú gần hơn. Pha đèn xe tuần tra quét ngang mặt đường. Ai đó trong lực lượng an ninh đập mạnh tay vào thành xe 3 lần. Dấu hiệu khẩn. Rồi hô lớn, phong tỏa toàn tuyến. Lùi đoàn xe ngay. Đám đông dạt sang hai bên như con nước vừa bị chém đôi, để lại giữa nắng chiều một khoảng trống nghẹt thở. Trong đó có Huy đang bị giữ chặt bởi hai bàn tay cứng như thép. Bánh xe hoa khẽ xoay, chuẩn bị lùi. Ở gầm xe, đèn pin bật tắt liên hồi. Rồi bất ngờ, thiết bị xám phát ra tiếng lạch cạch như bánh răng khóa mở. Huy trợn tròn mắt. Trước mắt cậu, đài sen lung linh chở Xá Lợi có thể vỡ tan chỉ trong vài giây nữa. Tiếng còi xe cứu hỏa vừa tắt lịm thì bầu trời bỗng đổi màu. Mây hắt lên mặt đường thứ sáng bạc lạnh lùng. Lê Minh Huy run lẩy bẩy. Đôi giày vải rách bấu mặt nhựa nóng hổi của con đường vừa bị phong tỏa. Trước mặt cậu, người đàn ông kính đen cúi gằm bị hai cảnh sát ép sát mui xe tuần tra. Cổ tay ghì xuống lớp thép lạnh. Những nhát nắng chói găm qua tròng kính khiến gã khẽ rùng mình. Nhưng miệng vẫn nở nụ cười nhạt như chưa hiểu chuyện gì. Hàng rào người dốc ngược kim loại lập tức dựng lên quanh khu vực nghi vấn. Đội kỹ thuật viên áo xanh xuôi ra,
kéo vệt cáp giò sóng uốn lượn dưới gầm xe hoa. Đài sen rát vàng vẫn nằm lặng lẽ, nhưng ánh phản quang từ mái kính của nó thôi miên tất cả, nhắc rằng bên trong là báu vật Phật giáo đang chở bay về Ấn Độ. Huy nuốt khan, tiếng đập trái tim trộn lẫn âm ồn thiết bị quét. Cậu mơ hồ cảm được nhịp bíp yếu ớt đã im hẳn, như thể thứ bên dưới vừa bước sang trạng thái ngủ đông trước cơn cuồng nộ. Gỡ luôn tấm chắn, soi toàn bộ gầm, đừng để sót điểm nối. Trục phải, trục trái, Đại úy Lê Quốc Thắng, phụ trách an ninh, ra lệnh. Giọng anh dội qua loa cầm tay, dứt khoát như lưỡi kiếm chém vụn khối căng thẳng nặng trĩu. Người đàn ông bị khống chế vẫn giữ nụ cười nửa miệng, ánh kính đen hướng về Huy. Cậu giật mình, thấy trong mắt gã phản chiếu hình ảnh mình bé như hạt bụi, tay không mà dám chặn đoàn lễ báu. Ý nghĩ ấy làm xương sống cậu rùng lên. Huy hiểu một sai sót lát nữa thôi có thể biến mọi cố gắng thành cho bụi. Viên kỹ thuật thứ nhất luồn máy soi, ánh đèn led trắng quét qua khung thép, phản chiếu lớp bụi bạc trầm tích. Bất thần anh khựng lại, một điểm kim loại lạ, viền bo mạch gắn keo trong suốt. Nhíp kẹp được đưa vào khe hở, kéo ra món thiết bị cỡ bao diêm, vỏ cao su xám mềm. Cả đội dạt sang, mắt đổ dồn vào mạch đồng ánh đỏ còn lóe xót. Đúng lúc ấy, kẻ tình nguyện bị còng vung mạnh khuỷu tay, hất cảnh sát lệch người rồi xoay ngược. Thân hình cao lớn ập vào khoảng trống. Gã lao về phía cổng chùa, xé toạc dây phong tỏa. Chiếc ba lô bị giật khỏi tay gã lúc trước bật tung, rơi lăn lóc. Vài dụng cụ nhọn hoắt văng ra trên nền đá. Minh Huy nín thở, bản năng thôi thúc cậu lao theo nhưng chân trĩu như bê tông. Tiếng còi hiệu lệnh nổ chát chúa. Hai cảnh sát cơ động trẻ hơn phóng sải, quét gã xuống mặt đất chỉ sau vài bước. Tiếng còng thép chát chúa. Gió nóng xô qua hành lang người, mang theo mùi khói hương và nhựa cháy. Đội trưởng Thắng siết micro, trán anh dịn mồ hôi. Tháo nguồn pin, bọc chỉ ngay. Khóa toàn tuyến liên lạc mức 1. Một nhân viên khác chạy tới, thì thầm bên tai, họ vừa dò được tín hiệu trùng tần số thiết bị thứ 2, vọt ra từ khu vực ga quốc tế sân bay. Trong mắt Thắng nảy lửa. Anh nhìn Huy, cậu bé vẫn đứng thu mình bên mép rào, đôi mắt đen ánh lên quyết tâm sắt. Huy chợt hiểu, thứ cậu nghe khi nãy chỉ là phần nổi của lớp băng chìm. Bên kia thành phố, kẻ khác đang chờ khoảnh khắc hỗn loạn này để hoàn thành trò trao đổi. Và nếu an ninh chậm nửa nhịp, Xá Lợi có thể biến mất ngay trong lòng máy bay đang đợi sẵn đường băng. Hơi khí nóng từ mặt đường hắt lên, vờn quanh chiếc hộp màu xám đang đặt giữa vòng nhân viên kỹ thuật. 4 cánh tay đeo găng gài dây mát, một dao cắt sợi quang lia vèo vèo. Trên bề mặt cao su mở, đèn led yếu ớt chớp 2 nhịp đỏ rồi tắt ngấm, như con mắt khép lại trước khi kịp tiết lộ bí mật. Pin dự phòng song song, mạch khuếch nhiễu băng X, thêm chip GPS chủ tớ hơn cả thiết bị gây nhiễu thông thường. Kỹ sư Trần Khánh Mai khàn giọng, quệt mồ hôi dưới cằm. Cô bật đèn soi bảng mạch, những vết hàn chỉ mịn như vảy cá. Đại úy Lê Quốc Thắng nheo mắt, ngón tay trỏ gõ nhẹ mặt bàn gỗ tạm dựng sát lề đường. Đằng sau anh, Lê Minh Huy đứng lẫn giữa hai cảnh sát cơ động, hai tay ôm giỏ nhang, hít mùi thiếc và dầu hàn ngai ngái. Tim cậu đập rộn, nếu cái này chỉ để nhiễu, sao phải cài GPS? Ý nghĩ ấy khiến bờ vai gầy run lên. Mai tháo nắp, tách 2 lớp vỏ, đèn pin dọi vào lõi mạch khắc chữ PA-21. Cô thở dốc. Hãng này chuyên mô đun quân sự Nepal. Rất khó mua lậu, cô liếc Thắng. Nghĩa là Arjun Padma không chỉ muốn gây hỗn loạn. Hắn cần xác định vị trí chính xác của Xá Lợi sau khi đánh cháo, Thắng ghim giọng. Huy siết quai giỏ tới bật máu ngón tay. Cậu nhớ tiếng bíp hụt hơi ban nãy. Ký ức vọng lại như lời cảnh báo. Bất giác Huy lên tiếng. Chú ơi, khi nãy nó nhấp nháy đỏ 3 lần chứ không 2. Giờ còn 1, có khi sắp hết pin lớn. Mai quay ngoắt, mắt cô lóe sáng. Đúng, mô đun này tự kích hoạt pin dự phòng khi pin chính cạn. Khi chuyển mạch, nó phát tín hiệu ngược để nhóm đánh cháo ở đầu kia biết an ninh đã tháo lắp. Nếu ta không cách ly ngay, tụi kia sẽ nhận dấu kêu cứu.
Thắng lập tức rút điện thoại, nhưng màn hình chỉ hiện vạch sóng chập chờn rồi đen thui. Anh khẽ nguyền rủa, chúng đã cài thiết bị thứ hai làm chặn sóng ngược. Nghĩ vậy liền phóng mắt sang Huy. Em còn nghe thứ gì khác lạ không? Huy căng tai. Tiếng xe cổ, tiếng tụng kệ xa dần khi ban tổ chức rời đoàn vào sân chùa. Rồi, bíp. Một âm lạ vút lên thoảng như giọt nước trên kim loại. Đến từ sâu trong ba lô rách nát của gã Padma, hiện bỏ lăn bên chân chiếc xe tuần tra. Cậu lao tới, moi đáy túi vải. Một ống kim loại mảnh như bút chì lấp ló. Cẩn thận! Mai hét, nhưng Huy đã rút ống ra, truyền cho cô qua đôi găng cao su. Ống rung nhẹ, màn hình OLED tí hon hiện tọa độ nhảy loạn. Mai nhập giải số nhanh vào máy dò cầm tay, vị trí cửa khởi hành quốc tế, sân bay Đà Nẵng. Mắt Thắng tối sầm. Lúc ta bận tháo mạch, đồng bọn hắn đã yên vị ngay cổng số 5. 3 giây yên lặng đặc quánh, chỉ còn tiếng quạt tản nhiệt rì rì. Rồi đèn đỏ trên hộp xám bất thần sáng bừng, vút lên âm bíp bíp dài. Tu điện thứ hai xả điện, đoạn mạch tự nung nóng 70 độ C, khói khét cao su bốc nghi ngút. Cắt dây khẩn. Mai gào, kìm kẹp đè lên bàn mạch. Nhát kìm nảy tia kim loại, lửa điện lóe xanh, đèn tắt phụt. Khói tan, để lại mùi muội ngọt gắt. Huy lùi một bước, tim vẫn nện thình thịch. Cậu tưởng tượng đài sen lộng lẫy kia bị gì đó tương tự găm sâu, chỉ chờ vỏ pin cạn để phát tín hiệu cuối cùng. Ý nghĩ ấy lạnh buốt sống lưng. Thắng bóp bộ đàm dự phòng liên lạc nội mạng đặc biệt, ra lệnh. Tổ một cơ động, lập tức cử đặc nhiệm lên trước sân bay. Bảo vệ xá lợi phải tới trước đối tượng. Bắt hoặc vô hiệu hóa Surya Bát tại cổng số 5. Tuyệt đối không để hắn cầm vali chỉ lên máy bay. Bộ đàm lẹt xẹt, tiếng đáp khẳng định vang lên rồi tắt. Mai chùm hộp thiết bị trong lồng Faraday giã chiến. Những mạch đồng sáng lên dưới ánh nắng nhưng không còn gửi đi tín hiệu nào. Huy ngước nhìn bầu trời đổi sắc thành dáng chiều pha tím. Máy bay chở xá lợi sắp đóng cửa. Đường băng cách nơi cậu đứng chỉ 10 cây số, nhưng trong bóng mờ giữa hai phi tuyến, kẻ đánh cháo vẫn còn cơ hội. Gió biển thổi qua, xô cao lá cờ Phật giáo treo trên tháp chuông. Dưới lá cờ, cậu bé bán nhang nắm chặt quai giò. Và lần đầu tiên kể từ sáng, Huy tự hỏi, nếu mình là kẻ duy nhất nghe thấy tiếng bíp cuối cùng, liệu mình dám lên chuyến xe sắp chạy không? Đèn huỳnh quang đơn lạnh chiếu xuống căn phòng giã chiến dựng trong nhà khách chùa. Sợi dây còng sáng bạc khóa hai cổ tay Trần Văn Nam vào thành ghế sắt, nhưng gã vẫn ngồi thẳng lưng, khuôn mặt không tì vết thoáng ngả màu đồng. Áo lam tình nguyện quăng góc phòng, lộ chiếc sơ mi đen ố mồ hôi. Hàng cúc ngực toang ra khoe vết xăm hoa sen cách điệu, biểu tượng hay dùng của bọn săn cổ vật. Đại úy Lê Quốc Thắng đặt tệp hồ sơ dày lên bàn kim loại. Tiếng giấy khô khốc. Anh đẩy về phía nam tấm ảnh chụp cổng chùa Swaramhan, Nepal, nơi từng mất tượng Phật vàng năm ngoái. Gã chỉ liếc, môi cong nhẹ, tựa nụ cười của người vừa xem xong trò trẻ con. Trần Văn Nam sinh quán Quảng Ngãi, bỏ học lớp 12. Thắng hỏi, nhấn ngữ điệu. Nam không đáp. Thắng gõ đầu bút xuống ảnh, xoay sang tấm hộ chiếu Nepal kẹp giữa, ảnh chính diện trùng khớp gã như thể soi gương. Hay tên thật là Arjun Padma, nghề thu gom đồ Phật giáo. Nam thở khẽ, tiếng vang trong phòng trắng như mặt nước đóng băng. Gã rũ mi mắt, tưởng lảng tránh, nhưng thực ra tập trung nghe tiếng giày rẽ hành lang. Bên ngoài, kỹ sư Trần Khánh Mai áp laptop vào tai nghe, trích xuất thẻ nhớ tìm thấy trong dây thắt lưng của Nam. Màn hình cô nhấp nháy giấy ký tự mã hóa, từng khung hiện mô hình đài sen, điểm lắp thiết bị, lộ trình di chuyển từ sân bay Đà Nẵng sang Kathmandu rồi quá cảnh Thái Lan. Huy đứng nép gần cửa, tim vỗ như trống trận. Cậu bé chưa từng vào căn phòng nào lạnh tới vậy. Mùi sắt mới, mùi nhựa cháy loang loáng mũi. Tiếng gõ phím dồn dập của Mai hòa cùng giọng trầm của Thắng tạo thành âm nhịp dồn Huy về cuối hành lang ký ức, nơi cậu thường ngồi sâu nhang, lắng tiếng chuông xa và mơ thứ ánh sáng hoàng pháp. Nay cậu lọt thỏm giữa ván cờ người lớn chẳng hề biết thương xót. Mai đẩy chiếc tai nghe xuống cổ,
ID dữ liệu khớp cơ sở Interpol. Arjun Padma bị truy nã đỏ tội trộm xá lợi Sri Lanka, Myanmar, Thái Lan. Thắng xoay màn hình về phía nam. Gã nhếch mép, đôi vai nở rộng như kẻ vừa được khen tài. Anh không còn giả vờ tình nguyện viên được nữa, Thắng nói chậm rãi. Hãy khai kế hoạch đánh cháo, hoặc anh và đồng bọn không ra khỏi Việt Nam được đâu. Nam cười khẩy, răng trắng lóe dưới ánh đèn. Đánh cháo? Các anh chỉ thấy điều các anh sợ. Tôi chỉ nghiên cứu tín ngưỡng châu Á. Những thứ kia vô giá nên cần bảo tồn đúng chỗ. Thắng ném chiếc hộ chiếu Nepal xuống bàn. Bìa xanh dập nổi quốc huy bật sang trang cuối. Lộ con chip trống rỗng đã bị gã bóc lõi lưu trữ. Hắn không cần giấy tờ nguyên vẹn, chỉ cần lớp vỏ hợp lệ qua cổng an ninh. Cú xoay hồ sơ hất xuống sàn một tấm thiệp giấy gài trong gáy hộ chiếu. Huy cúi nhặt, vừa chạm mép đã cảm điện, mặt thiệp xếp 2 lớp. Cậu tách khe giấy, lộ một mảnh phim dẻo mỏng hơn da hành, in dòng tọa độ và giấy ký hiệu tựa mật chú phạn cổ. Mai kéo găng, lia đèn soi, mảnh phim chứa bản đồ phòng chờ quốc tế, đánh dấu ô cửa lên máy bay số 5, kèm giờ khởi hành còn đếm ngược 17 phút. Thắng khựng người, Suriabad đã ở cổng, mang hộp chì đựng xá lợi giả. Họ chỉ đợi pin hộp nhiễu cạn để đổi tín hiệu thành xanh. Đúng giây ấy, bộ đàm Thắng rít tạp âm rồi vang tiếng đặc nhiệm, mục tiêu Surya di chuyển, hướng đường băng phụ, khả năng đón xe kỹ thuật. Lưng Huy tê buốt. Trong đầu cậu vang 3 tiếng bíp ảo, như lời cảnh báo thiết bị sắp về số pin cuối. Nếu Surya biến khỏi camera sân bay, đài sen kia sẽ trở thành chiếc hộp giống thiêng liêng. Thắng ra hiệu, chuẩn bị xe khẩn. Tôi đích thân ra sân bay. Anh quay sang Mai, gỡ mọi thông số trong thẻ nhớ, gửi ngay phòng chiến thuật. Không được lộ bí mật cho truyền thông. Rồi anh cúi nhìn Huy, em đi cùng tôi. Tai em nghe được thứ người lớn bỏ sót. Em dám không? Cậu nuốt khan, nhớ ánh sáng trắng trên xá lợi và nụ cười lạnh của Nam. Huy gật, tay siết quai giỏ nhang, lòng sôi lên thứ nhiệt đốt được mọi nỗi sợ. Cửa phòng bật mở, hành lang tràn luồng nắng sẫm chiều. Tiếng còi xe đặc nhiệm vọng vào, lấn át chàng cười khe khẽ của Arjun Padma vừa bật ra sau hàng răng cắn chặt. Trong bóng đèn đơn phía sau, gã cúi đầu, lẩm nhẩm câu mật chú không ai hiểu. Đôi mắt khép hở như đoán trước đoạn đường miệng cống nào khác cho kế hoạch vẫn còn lớp dự phòng cuối cùng. Vệt hoàng hôn loang như lụa đồng trên đường Nguyễn Văn Linh khi xe đặc nhiệm lao về phía sân bay. Trong khoang sau, Lê Minh Huy ghi chặt dây an toàn, đầu nghiêng theo nhịp phanh gấp. Ở ghế trước, màn hình gắn tạm vào lưng ghế sáng xanh. Sóng wifi quân dụng chuyển thư vệ tinh dồn dập. Kỹ sư Trần Khánh Mai gõ phím lia lịa. Ánh đèn bàn phím hắt lên gò má căng thẳng. Một email bật sáng. Tiêu đề vội vã, những kẻ săn xá lợi sẽ đánh cháo ngay trong giờ vàng. Người gửi chỉ ký một chữ H dòng mở đầu như nhát dao lạnh. Tôi từng làm cùng Padma. Hắn dùng thiết bị kích sóng đánh lừa an ninh. Khi pin hộp nhiễu cạn, đèn đổi xanh, báo đồng bọn mở hộp. File đính kèm là đoạn âm thanh 3 giây, tiếng bíp kéo dài rồi ngắt. Đại úy Lê Quốc Thắng liếc đồng hồ, 17 giờ 42 phút. Chuyến bay cất cánh đúng 18 giờ. Anh bật loa ngoài. Âm bíp vang khắp khoang. Huy giật nảy, đúng tiếng cậu nghe dưới gầm xe. Đó là gói lệnh phản hồi. Mai nói khàn giọng. Nếu nó đến điện thoại Surya, hắn nghĩ mọi chuyện đã sạch và hành động. Muốn tóm hắn, ta phải chặn hoặc giả mã lệnh. Mai lập tức chỉnh chuỗi âm, biến đèn xanh thành tín hiệu pin lỗi rồi gửi ngược địa chỉ vừa truy ra. Dòng delivery success hiện xanh mướt. Cả khoang nín thở. Xe Thắng gấp bên lề. Mai cắm tai nghe. Ghi đẻ tín hiệu nhiễu vừa sửa vào kênh phụ phòng khi hộp gốc vẫn phát. Thắng vạch đường tắt vào làn xe công vụ. Thời gian chỉ còn 13 phút. Huy áp trán lên cửa kính. Phố xá trượt ngược như cuộn phim. Hình ảnh người đàn ông mua bó nhang ban sáng thoáng hiện trong tâm trí. Có thể chính ông ta là H đang lặng quan sát. Radio nội bộ xẹt sóng Suriabad rời cổng số 5. Cầm vali trắng. Hướng xe thang bảo trì sát đường băng phụ. Thắng quát, giữ nguyên. Chờ mật lệnh. Anh gật nhẹ. Mai điều phối chuỗi bíp mới,
3 tần số cao thấp nối nhau, ném thẳng lên kênh nhiễu. 20 giây sau, radio báo đối tượng khựng lại, quay điện thoại, đổi hướng về kho nhiên liệu. Thắng nghiến răng. Nếu kho nhiên liệu nổ, hỗn loạn sẽ che màn đánh cháo. Email thứ 2 tới ngay bẫy khép, đừng sai nửa nhịp. Tọa độ đính kèm chung vị trí kho nhiên liệu. Huy cảm lạnh chạy dọc sống lưng. Gói lệnh giả vừa gửi. Cộng tín hiệu hỏng pin. Chính là chiếc lưới kéo Surya trồi lên. Nhưng kho nhiên liệu là con dao hai lưỡi. Xe đặc nhiệm bật đèn ưu tiên. Bánh nghiến nhựa tóe lửa. Lao vào cổng phụ sân bay. Dãy đèn đường băng hiện dần dưới bầu trời tím. Giữa hai hàng đèn, bóng người kéo vali trắng đang chui vào hành lang thép. Cửa cuốn kho nhiên liệu bắt đầu hạ. Âm kim loại rít xoáy. Khói động cơ và hơi dầu phản lực quất vào cabin. Huy nghe tim dội vào tai. Biết chỉ vài phút nữa hoặc xá lợi an toàn bay lên, hoặc cả thành phố rung chuyển trong tin dữ. Và cậu bé bán nhang hiểu. Tiếng bíp đầu tiên đã lôi cậu khỏi đời thường. Nhưng tiếng bíp sắp vang tiếp sẽ định đoạt niềm tin của hàng triệu người. Máy bay huấn luyện gầm trên cao. Đáy kim loại phản chiếu dáng tím đổ xuống kho nhiên liệu vắng lặng. Cửa cuốn vừa khép hở thì Surya bắt lách người. Vali trắng kéo lê vạch bụi xám trên nền xi măng. Hắn dừng dưới bóng đèn vàng lu. Tháo găng tay. Trượt mắt qua đồng hồ. 17 giờ 55 phút. 4 phút trước khi động cơ Boeing khởi động. Bên ngoài, xe đặc nhiệm tắt đèn ưu tiên trườn sau bức tường bê tông. Đại úy Lê Quốc Thắng ghé sát vô lăng. Nhìn luồng khói phản lực xa xa vẽ một vệt xám đậm. Trần Khánh Mai thu nhỏ màn hình quét nhiệt. 3 khối nóng nổi lên. Trong đó một chính là Surya. Khối thứ 2 nhỏ hơn, nằm im ở góc phòng phụ. Khối thứ 3 rất mờ, nấp giữa dàn ống dẫn xăng. Minh Huy nhíu mày. Cảm giác tiếng bíp vô hình nhảy múa quanh thái dương. Thắng ra hiệu. Họ chia 3 hướng. Di chuyển trong hành lang kim loại nóng hực. Hơi nhiên liệu quánh lại nơi cổ họng. Ánh đèn nhấp nháy báo mức áp suất chập chờn. Huy được kẹp giữa Thắng và một cảnh sát cơ động. Bước chân cậu nhẹ đến mức những giọt mồ hôi rớt xuống còn nghe rõ. Surya quỳ trước tủ khóa sơn đỏ. Rút thẻ từ quét qua. Cửa bật mở. Lộ hộp bọc chì đen xì. Hắn đặt vali trắng cạnh hộp. Nhập chuỗi mã trên điện thoại. Đèn hộp đổi từ đỏ sang cam. Đúng trình tự thiết bị nhiễu vừa báo pin lỗi. Surya mỉm cười. Tháo niêm chì. Huy luồn mắt qua khe lan can. Thấy lòng bàn tay Surya khẽ run khi rút ra một tượng xá lợi giả bằng thủy tinh đục. Ánh đèn chiếu lên khiến nó trở nên trong vắt, gần giống thật. Một tia lạnh chạy dọc sống lưng cậu, trong vali kia hẳn chứa khay chỉ giống chờ báu vật thật. Ở đầu ống dẫn xăng, khối nhiệt thứ 2 bất ngờ di chuyển. Mai thì thầm vào bộ đàm, có kẻ thứ 3. Âm vang rền trong tai nghe khiến Huy tưởng tiếng bíp vừa bật to. Khối nhiệt len vào bóng tối, chạm vào bảng cầu giao áp suất. Huy nuốt khan, nhận ra nguy cơ, nếu áp suất tụt, báo cháy tự động sẽ phun phoam. Hỗn loạn đủ để Surya thoát. Thắng đếm ngược trong đầu. Anh đưa tay làm ký hiệu khai hỏa. 2 cảnh sát cơ động phóng lên. Cùng lúc, khối thứ 3 vặn van. Tiếng kim loại lách cách. Đèn đỏ trên bảng điều khiển bật chớp. Còi cảnh báo cất lên. Surya giật mình xoay người ôm vali. Mắt mở to. Mai lao tới. Ném thiết bị vô hiệu tần số vào chân Surya. Chiếc vali văng ra. Nắp bật. Khay chỉ trống rỗng trườn dưới sàn. Tượng xá lợi giả rơi khỏi tay hắn. Lăn đúng về phía Huy. Cậu cúi chộp lấy. Cảm giác mát lạnh xuyên lòng bàn tay. Khối thứ 3. Gã đồng phạm mặc áo thợ kỹ thuật. Bật lửa điện nơi bảng cầu giao. Tia hồ quang nảy xanh dương. Áp suất dầu hạ. Chuông khẩn cấp ré lên đinh tai. Thắng quát to, ngắt van chính. Mai bẻ công tắc phụ. Nhưng dòng xăng vẫn xì rít. Khí cháy bắt đầu lan. Ánh lửa liếm dọc ống kim loại. Surya vùng dậy lao về cửa phụ. Bóng hắn khuất sau màn sương phoam bắt đầu bắn trắng. Thắng đuổi. Nhưng vấp vali trượt. Mất nửa nhịp. Bên ngoài, còi xe cứu hỏa đáp trả. Bánh thép nghiến đường băng.
Huy ép tượng thủy tinh vào ngực, lùi sát vách. Ánh lửa phản chiếu đôi mắt cậu. Trong giây lát giống hệt ngọn nến mất gió. Đột nhiên cậu nghe lại tiếng bíp. Lần này dội lên dồn dập, như pin ảo sắp cạn. Cậu nhận ra nguồn âm, một thiết bị nhỏ gắn dưới khay chì trống. Đèn xanh chờ bật khi vali đóng lại. Ngọn lửa đầu tiên chạm hơi xăng, bùng thành dải sáng. Khói đen cuộn lên trần. Huy quay phắt, nhìn thấy Surya đang trèo lên xe Bergy bảo trì đỗ sẵn. Hắn khởi động, bánh cao su nghiến bê tông. Lưỡi lửa quét qua ống dẫn, bập bùng sát bức tường chứa van tổng. Nếu bình nổ, kho nhiên liệu biến thành quả cầu lửa. Huy hét lên báo động, nhưng tiếng còi cứu hỏa và loa sơ tán nghiền nát giọng cậu. Tường thép rung bần bật, luồng áp lực nóng phụt qua kẽ cửa. Ngay khoảnh khắc ấy, cửa cuốn chính bị giật ngược. Gió mạnh thổi táp vào kho, khói và lửa xoắn lấy nhau. Bên khung mở, đèn pha xe cứu hỏa rực trắng. Thân xe Surya hắt bóng dài thẳng tới chỗ Huy đang ôm tượng xá lợi giả. Mắt cậu khóa chặt vào ngọn lửa đang bò về phía bình chính, cách chưa đầy 10 bước chân. Ngọn lửa chạm van phụ nổ bụp, tóe mưa tia lửa lên trần thép. Khói đen cuốn lấy tiếng còi cứu hỏa. Nhưng giữa hỗn loạn ấy, Lê Minh Huy nghe rất rõ âm dung kim loại lạch cạch đang chạy xa, tiếng bánh xe Bergy Surya đánh lái. Đôi tai cậu chộp âm thanh như rơi định hướng trong bóng tối. Cậu lao về phía cửa hé, vừa đủ khe hở lách thân hình nhỏ bé. Hơi nóng quất lưng rát bỏng, tay vẫn ôm chặt tượng xá lợi giả mát lạnh như bùa hộ thân. Ngoài sân bê tông, Surya vút qua hàng thùng nhiên liệu, cố hướng về đường lăn phụ tối đèn. Bánh xe cao su dằn mạnh để tránh vòi phun nước. Huy dướn cổ, lắng, tiếng rung rỗng của khay chì trống dưới vali Surya tạo ra nhịp thành rất riêng mỗi khi xe dằn gờ. Cậu chạy men bức tường chứa ống dẫn, vừa khom người vừa đếm bước trụ đèn, âm thanh kia cho cậu định tuyến kẻ trộm dù mắt cay xè vì khói. Đại úy Lê Quốc Thắng đang dập lửa bằng bình co, ngẩng lên thấy bóng nhỏ lao đi. Huy! Anh gọi. Huy chỉ giơ tượng thủy tinh lên, hét, hộp chì kêu lách cách về phía đường lăn. Có tiếng rỗng, không xa đâu. Thắng quăng bình, ra hiệu hai đặc nhiệm bám theo cậu bé. Trên radio, Trần Khánh Mai bẻ tần số sang kênh sân bay, chặn Bergy tại điểm giao cắt B2, không để vào taxiway Alpha. Giọng cô át tiếng xoét xoét của vòi phun phoam. Bản đồ nhiệt hiển thị Surya như vệt lửa nhỏ lao vun vút. Biểu tượng Huy lại bật lên xanh dương, chạy vòng cung ngược chiều, dường như nhắm vị trí chắn ngang. Gót giày vải của Huy vướng ống cứu hỏa, chợt tượng thủy tinh suýt tuột. Cậu giữ chặt, thở dồn, đồ giả nhẹ hơn thật. Vậy khay chỉ trống vang to, ý nghĩ lóe như chớp. Cậu bất ngờ rẽ sang kho dụng cụ, chớp lấy con đội bánh xe nặng trịch. Nặng gấp đôi sức cậu, nhưng tiếng kim loại nặng sẽ đánh đổi bằng cơ hội duy nhất. Trên Bergy, Surya liếc gương thấy đèn cứu hỏa lấp ló phía sau. Hắn tăng ga. Chiếc vali rung bật nắp hở, vang thanh rỗng đúng lúc bánh khưng ổ gà. Huy nghe âm đó, đo khoảng còn chừng 30 mét, liền tạt ngang, nóp lực ném con đội qua hàng rào lưới thép. Khối sắt rơi đúng giữa đường lăn. Bergy cán phải giật mạnh, bánh trước nổ bụp, trục kêu cọt kẹt. Surya mất lái xe xoay nửa vòng, khói cao su khét lẹt. Hắn vẫn kịp ôm vali, nhảy khỏi ghế, lăn 3 vòng trên mặt bê tông, đầu gối chảy rớm máu. Huy hụp xuống gờ thoát nước, tránh cú va, rồi vùng dậy, hét ra hết hơi, chú Thắng, hướng B2, hắn nổ bánh. Đèn pha đặc nhiệm quách sáng, rọi Surya vừa bật thân, toan bỏ chạy vào bóng máy bay chở nhiên liệu. Thắng và hai cơ động kẹp hình tam giác. Surya quăng vali gây nhiễu ngược lên không. Ngay khoảnh khắc vali rơi, Huy phi thân, bắt lấy quai ra, cả thân kéo xuống nền sóc. Cậu ôm chặt vật nặng hơn mình, ngực giang đau. Surya chồm tới đoạt lại Thắng áp sát, khóa tay hắn. Hắn xoắn người, hất cùi trỏ trúng vai Thắng. Hai người cuộn thành khối trên bê tông. Kim đồng hồ buồng lái Boeing xa xa chạm 17 giờ 57 phút.
Đèn taxi light bật vàng. Cơ trưởng xin lệnh đẩy lùi. Mai trên radio gào, nếu xá lợi chưa lên khoang, yêu cầu hoãn đẩy lùi khẩn. Nhưng tháp điều khiển chưa kịp phản hồi thì Surya rút lưỡi dao cắt dây an toàn giấu trong ống quần. Ánh thép lóe ngay cổ tay Thắng. Huy quăng mình ôm lấy tay Surya. Dao lia sượt sát mang tai cậu, găm phập xuống vali. Cú cắt sâu khiến vỏ da rách toác. Khay chỉ bật nắp. Một luồng tia laser xanh tinh vi bên trong quét thẳng lên trời. Thiết bị định vị cuối cùng vừa lộ diện. Tất cả khựng một nhịp. Ánh laser nhấp nháy đúng tần số đã định. Khi mũi máy bay chuyển bánh, chùm sáng sẽ đánh dấu mục tiêu cho kẻ nhận hàng phía trên không. Thắng khóa cùm Surya, nhưng tia laser vẫn phóng lên như ngón tay buộc tội, chỉ thẳng vào bụng máy bay đang gầm ga. Huy nín thở, nếu phi hành đoàn không nhận cảnh báo, máy bay sẽ chở bảo vật vào vòng tay kẻ khác trên cao. Tiếng gió phản lực dồn tới, nhiệt đốt rát mặt. Huy nhìn chùm tia xanh đầm đìa trên cánh trắng, rồi nhìn con dao cắm trong nắp vali. Cậu biết chỉ còn cách hy sinh Khay Chỉ, nhưng làm thế nào dập tia trước khi máy bay lăn bánh? Đèn taxi trên cảng Boeing bật lên, nhuộm đường băng ánh vàng loang loáng. Vệt laser xanh vẫn hằn rõ trên thân máy bay, đâm thẳng vào hàng cửa sổ như một mũi kim chỉ lối cho tội ác chưa kịp hoàn thành. Lê Minh Huy vung con dao cắt dây an toàn, chém xéo qua luồng sáng. Tia laser bật khỏi vỏ nhôm, dội vào bục bê tông, tán sắc thành chùm đốm xanh li ti. Nhưng bộ phát gắn dưới Khay Chỉ chưa tắt, đầu phát nóng đỏ, lấy rung réo như tiếng ong vỡ tổ. Đại úy Lê Quốc Thắng ghìm chặt Surya bát xuống mặt đường lăn sần sùi. Kẻ săn báu vật vùng vẫy điên cuồng, miệng lầm bầm câu chú phản cổ rít vành môi khô. Mắt tóe tia điên dại nhìn vệt laser bị bẻ ngoặt. Lưng hắn đẫm mồ hôi lẫn bụi xăng, áo bảo trì loang vết dầu đen óng ánh. Phía sau, khói phoam trắng từ kho nhiên liệu thổi ngược, quấn quanh như sương biển mặn. Trần Khánh Mai lao tới, quăng cho Huy tấm chăn chống cháy dày cộp. Cậu bé mở toang, phủ kín đầu phát. Ánh laser câm bặt, chỉ còn đèn đỏ bé xíu lừ đừ chớp, báo mạch chờ lệnh cuối. Mai tháo găng, giật pin hộp phát, bóp kìm cắt dây X. Nhát cắt tóe tia lửa tím, khét lẹt khói nhựa cháy. Mạch điện tắt phục, vỏ hộp chỉ rung một lần rồi nằm im, như con thú bị rút nọc. An ninh tháp, ngắt quyền đẩy lùi. Máy bay vẫn nguy cơ bom, giọng Thắng gầm trong bộ đàm nội mạng. Loa cabin đáp lớp tiếng lẫn tạp. Phi công xác nhận dùng máy, nhưng động cơ số 2 vẫn rì rì gần ngưỡng khởi động. Luồng khí nóng quật ngược làm rìa áo Huy phấp phới như lụa sắp bén lửa. Radio cách mặt đất một dãy container vang khẩn đội Zipat tiếp cận cánh trái, lên hầm hàng. Ở đầu kia, nhóm đặc nhiệm bật đèn hồng ngoại, men thang máy kéo, mở cửa khoang tối om. Trong luồng gió phản lực, tiếng lách cách kim loại vọng xa như móng vuốt chạm cửa địa ngục. Thắng lột khẩu trang Surya, ép hắn nhìn ánh đỏ trên vỏ chip. Bom nổ hay không tùy mày khai chuỗi pin. Surya cười khẩy môi dính máu răng cửa. Các người đã phá laser, chuỗi dự phòng sẽ tự gửi. 3 phút nữa, rung nhẹ thôi, bảo vật của các người thành cho bụi. Gã bật cười, nhưng tiếng cười bị nghẹn bởi bàn tay thép của Thắng siết cổ áo. Huy rùng mình, con dao vẫn nắm trong tay, cán nhựa dính mồ hôi tuột trơn. Cậu nhìn tượng xá lợi giả xe lạnh trong túi áo, thấy nó phập phồng theo nhịp thở gấp. Cậu nhớ lời Mai, chuỗi dự phòng phát sau 10 phút. Nhưng bị chặn nếu chip gốc bị xóa mã. Nghĩa là phải xóa toàn bộ bộ nhớ, không chỉ cắt pin. Mai gắn bộ lập trình Bluetooth, màn hình di động hiện thanh tiến độ. 10%, 18%, 29% dòng chảy hex bắn vun vút. Ký tự chạy như rắn bạc sượt dọc màn đêm. Nhưng pin dự phòng chập chờn, điện áp sụt báo lỗi. Tiến độ khựng ở 52%. Mai cắn môi, rút dây, đổi sang nguồn ngoài. Cô dùng dây sạc máy bay, cắm vào cổng ổn áp di động. Tia lửa xanh bắn, mạch nạp lại chạy. 66%, 74%. Surya xoắn cổ, thúc gối họng hất Thắng. Một cảnh sát cơ động bổ gối xuống vai hắn, khóa cứng hai cẳng chân. Gã gào khan, nước bọt quệt bông bọt.
Thắng dí sát tai, 2 phút. Hoặc đồng bọn mày vào còng, hoặc xác mày về túi kín hơi. Surya chỉ kịp ném cái nhìn hằn học vào cậu bé bán nhang. Thứ ánh nhìn như lưỡi dao sắc chìm trong băng. Tiến độ 89%, 92%. Đột nhiên, bộ đàm mai réo, Zipat tìm thấy gói đen. Chốt nổ hẹn giờ 90 giây. Tia đèn nhấp nháy trong hầm hàng gửi về camera di động, một hộp nhựa gắn khối C4 xếp hình chữ L. Dây nổ vắt quanh container gỗ dán đựng lễ vật. Đồng hồ LED đỏ đếm lùi 1 giờ 25 phút. Họ cần mã hủy trước 30 giây cuối. Nếu không tháo kíp sẽ kích nổ điện. Mai hét, 30 giây nữa tôi xóa toàn mã. Mồ hôi dính ướt gáy. Chuỗi mã vượt 97%, 99%. Đèn chip bùm tắt hẳn. Màn hình nhảy dòng memory clear. Cùng lúc, Zipat la lên, đèn hẹn giờ đứng. 0 giờ 58 phút cố định. An toàn tạm thời. Huy thở phào, gối khuỵu. Nhưng đèn tín hiệu trên khung máy bay chợt nháy. Phi công báo áp suất hầm hàng tụt bất thường, bom có cảm biến chuyển động thứ cấp. Tiếng radio Zipat dội vang, C4 gắn cảm biến rung. Phải giữ container yên tuyệt đối. Saslori đang rung vì gió phản lực. Thắng lia mắt. Chỉ cần động cơ máy bay hắt thêm một luồng khí, container lệch vài mm, cảm biến sẽ khép mạch. Mai báo, chỉ còn cách giảm gió phản lực. Thắng bật đèn hiệu, vẫy thợ kỹ thuật tắt quạt ấp ủ máy bay, nhưng thao tác mất ít nhất 30 giây. Huy nhìn khay chì, nhớ con dao cắt dây an toàn. Cậu lách qua chân Thắng, chạy thẳng tới thang bơm nhiên liệu đang gác vào thân Boeing. Tim đập liên hồi, cậu leo 3 bậc thang, giơ con dao vung mạnh, cắt đôi dải vải che động cơ số 2 chướng gió. Mảnh vải rơi, lùa gió sang hướng khác, giảm luồng phản lực thổi vào khoang hàng. Đồng hồ chấn động trên bom đứng im. Zipat hô, ổn định. C4 không nhận rung. Huy trượt xuống đất. Chân vừa chạm bê tông thì đầu gối khuỵu. Nhưng mắt cậu sáng rực, cậu bé bán nhang vừa chém một luồng gió cứu cả xá lợi và chuyến bay. Surya trông thấy, ánh lửa giận lụi tàn trong mắt gã. Đèn taxi máy bay tắt, động cơ hạ ga về không. Phi công nhấc micro, báo hoãn chuyến đến khi an ninh dỡ bom. Trên cao, bầu trời tối chậm, nhưng nguy cảm như vừa mở toang một cánh cửa ánh sáng. Đội phá bom trèo vào hầm hàng, chuẩn bị tháo kíp. Thắng siết cổ tay Surya, kéo hắn đứng dậy. Mai bọc khay chì, tượng giả vào túi bằng keo nhôm, khóa 2 lớp từ trường. Khi đèn sân bay chuyển hẳn sang chế độ an toàn, cô mới thở sâu. Nhưng đúng khoảnh khắc Huy ngước lên, đèn di động lại nhấp nháy. Thư mới, người gửi hát, niềm tin còn phải thử thêm một lần nữa. Chưa kịp mở, màn hình tắt phụt vì cạn pin. Bóng tối khép lại, để lại câu hỏi lơ lửng, liệu đã thực sự kết thúc, hay đường dây còn con tốt chưa lộ. Mặt trời vừa nhô khỏi dãy Trường Sơn, nắng đầu ngày đổ tràn xuống sân bay Đà Nẵng. Rát lớp vàng rực lên những vệt pham trắng còn sót lại sau cuộc cứu hỏa đêm qua. Khắp đường băng, kỹ thuật viên và lính đặc nhiệm túa đi như đàn kiến, thu dọn ống cứu hỏa rối bời, cuộn dây điện, lấp dấu bánh xe cháy. Giữa khung cảnh lẫn lộn mùi xăng, mùi khói và mùi sắt cháy, đoàn xe nghi lễ lại lăn bánh. Bóng đài sen mạ vàng lấp lánh trên mui xe hoa thành tâm điểm duy nhất không sứt mẻ. Nhịp chuông trống bát nhã từ loa di động cất lên, chậm rãi, trầm đục như muốn trám đầy những miệng hố đã khui toang bởi tiếng nổ hụt lúc nửa đêm. Cậu bé Lê Minh Huy đứng cách đầu xe chừng 5 bước, nét mặt xám xịt vì mất ngủ. Nhưng trong đôi mắt khuyết bẩm sinh màu hạt rẻ vẫn có thứ ánh sáng khó gọi tên. Chiếc áo thun rách gấu đã được thay bằng sơ mi trắng bác sĩ cứu thương bỏ quên. Ống tay săn gọn, để lộ rìa băng keo trắng quấn tạm vết rách dai dẳng trên cánh tay bị dao sượt. Cậu siết quai tượng xá lợi giả, giờ đây đã được niêm trong túi chống tính điện bạc mở, ép vào ngực. Cảm nhận luồng mát lạnh len qua từng kẽ ngón. Thứ lạnh lẽo ấy giúp cậu giữ trọn ý thức khi bầu trời tằng tặc máy bay trinh sát suốt đêm. Khi tiếng còi diều hâu hụ lên rồi tắt trong lần phản ứng cuối cùng. Đại úy Lê Quốc Thắng bước tới, giày đen dính bột phoam, vai khoác áo giáp mở chốt. Gương mặt anh hằn quầng thâm xanh, nhưng nụ cười phớt vẫn nở.
Anh chìa chai nước, trầm giọng, uống đi nhóc, đoạn đường cuối cùng rồi. Huy ngửa cổ tu ực, cổ họng rát cháy như ăn lửa vụn. Nước xuống dạ dày, cậu mới nhận ra đôi chân đau buốt khiến hình bóng mình cứ lắc lư theo nhịp tim. Từ xa, tiếng loa tháp chỉ huy vang lên, đọc lệnh cất cánh mới. Chuyến bay chở Xá Lợi rời sang 7 giờ 30 phút. Sau khi tổ liên ngành hoàn tất khử nhiễu và tháo bom, Trần Khánh Mai vẫn trong áo gilet bám bụi muội, ôm laptop chạy dọc bãi đỗ, tóc đuôi ngựa bay tán loạn. Cô dừng trước Huy, khẽ cúi. Cảm ơn em đã nghe thấy tiếng bíp đầu tiên. Nếu không, hôm nay chắc mọi bản tin thế giới sẽ phát cùng một màu xám. Cô vuốt chiếc thẻ NFC dẹt gắn lên vali chì. Đèn xanh bật, xác nhận niêm phòng vật chứng trước khi đưa lên xe bọc thép. Trong khung cảnh rực rỡ nắng non, ánh đèn xanh nhỏ xíu ấy giống một ngôi sao sớm còn sót lúc bình minh. Khoảnh khắc đoàn xe rời đường băng phụ để hòa vào lộ trình tiễn đưa chính thức. Gió biển phả mùi muối, đẩy lớp hơi xăng cuối tan vào không khí. Dãy Phật kỳ 5 màu vắt qua hàng rào an ninh uốn lượn theo gió trông như cầu vồng nhúng xuống mặt đường. Huy được phép sải bước sát bên xe hoa trong quãng đoạn đầu, sau lớp dây cờ trắng căng bởi 2 cảnh sát cơ động. Chuông trống rền vang từ dãy loa treo trên xe dẫn đoàn. Nhịp đều 18 tiếng một vòng gõ, tựa nhịp tim đất trời. Huy ngẩng nhìn đài sen lộng lẫy, nơi Xá Lợi thật nằm trong hộp pha lê bọc vàng. Ánh mặt trời phản xạ thành quầng sáng diễm ảo quét qua gò má cậu. Trong thoáng ấy, cậu không còn nghe tiếng còi cứu hỏa hư ảo nào, không nghe dòng bíp điện tử cứa tai, chỉ nghe chim én gọi nhau vắt qua bầu trời trong veo. Xe tới cổng thép khắc chữ quốc tế. Hàng nghìn Phật tử và du khách chen dọc vạch sơn trắng. Tiếng rì máy quay, tiếng bật chốt máy ảnh, tiếng suýt xoa bật thành mảng dày xôn xao. Giữa rừng người, một bóng lão bà khom lưng chìa bó nhang đỏ. Huy nhận ra ngay, bà lão bán nhang ở cổng chùa Quán Thế Âm, người cho cậu trú mưa chiều nào. Huy luồn qua chốt, nhận bó nhang. Mùi trầm hương quyện hơi gió đại dương làm trí óc cậu bập bềnh những ký ức về mái ngói rêu xanh, về mâm cơm chay thừa từng đổi lấy bữa no. Cậu châm 3 nén nhang từ lư hương lưu động sau xe hoa, đặt thẳng lên khay gỗ nhỏ treo dưới trụ đèn. Khói nhen thành dải tím nhạt, cuộn theo gió vờn qua cổ cậu như dải lụa Phật. Nắng cao dần, mặt đường hừng hực, nhưng tiếng bước chân Huy nhẹ hơn cả lá cọ quét. Cậu nghe lòng mình đọc chậm rãi câu kinh vô tự đã từng tập đánh vần bằng hơi thở, một tâm chính trực bằng vạn tường thành. Hàng chữ vô hình ấy lấp lánh như vệt ánh sáng duy nhất soi dang dở cuộc đời cậu bé không cha mẹ. Đột ngột, vang lên tiếng còi xe an ninh đặt chế độ siêu trầm. Một cán bộ áo đen rảo đến bên Thắng, ghé tai, sắc mặt thoáng sạm. Thắng gật lặng, đưa mắt quét vòng đám đông. Huy bắt được tia lo ngại ấy. Tim cậu đập chật nhịp. Liệu có thêm quả bom nào gài trong đường phố? Hay người ký tên hát lại tung phép thử cuối? Thắng truyền lệnh qua bộ đàm. Mấy đặc nhiệm rời đoàn lao về phía bãi cỏ ven đường dẫn tới cầu vượt. Mai tiếp lời. Tai nghe rung bởi kênh mã hóa mật, tín hiệu vô tuyến tần số 433 vừa phát burst từ đám đông. Mẫu giống thiết bị kích nổ của Padma. Nắng đang dịu mà Huy nghe người nổi gai. Huy nhìn quanh. Đám đông dày đến mức đầu người lượn như sóng lúa. Khó tìm được chấm bi xanh nào của trinh sát. Cậu nhắm mắt giây lát, lắng tai. Cả biển âm thanh hòa vào nhau thành khối bùn đặc. Nhưng trong đó cậu vẫn kiếm được tiếng bíp điện tử. Rất nhỏ, độ cao hơi lệch so với tín hiệu quen thuộc. Nó vọt lên, tắt, rồi vọt lên lại, như ai đó ấn nút thử. Huy mở mắt, lao vượt dải băng, căng tai hướng theo âm. Cậu lần vào mép đám đông, lách qua vai áo, chui xuống gầm bàn bán nước giã chiến. Tiếng bíp sát sạt tai, vang từ ba lô ni lông nằm lọt giữa chân một người đàn ông dáng thấp, đội mũ bucket kéo sụp. Gã đang livestream đoàn xe bằng điện thoại. Huy chồm lên, giật quai ba lô, hét bom. Bàn tay gã siết cứng dây đeo, mắt lộ tia hung hãn. Đám đông vỡ ra, tiếng thét chồng tiếng thét. Thắng phóng đến, chặn hai hướng, rút súng cao su. Người đàn ông phản ứng nhanh không kém, tung chân đạp Huy ngã lăn, định phóng vào hẻm hở. Huy bất chấp đau, lao tới túm gấu áo,
Cả hai ngã đập xuống mặt đường. Ba lô bật khóa, rơi ra thiết bị vỏ nhựa đen tròn cỡ nắp nồi cơm. Mai hét điện cao tần, không được chạm dây. Cảnh sát cơ động hăng nhất vụt dùi cùi chặn, khiến đai cáp xoắn lại. Gã lạ vùng dậy, nhưng Thắng đã khóa cứng hai cánh tay, bẻ ngoặt ra sau. Huy ghi người, lấy cơ thể che thiết bị. Thiết bị ré lên một tràng bíp kép, đèn đỏ xoay vòng, tiếng còi cảnh báo như mũi khoan sắc. Mai lao vào, mở hộp công cụ đặc biệt, cắm kìm gỡ pin. Mạch điện lách tách, tia lửa xanh phóng, nhưng bàn tay Mai vững như đá. Đèn đỏ nhấp nháy chậm dần rồi tắt. Toàn đám đông lặng phắt. Tiếng chuông trống trên xe hoa cũng dừng giây lát tựa nhịp tim chung của cả ngàn người. Gã phản ứng chậm do dây rút nhựa siết mạch máu, nhưng miệng còn đủ sức nhổ nước bọt máu vào vỉa hè, để lại vệt đỏ quạch. Thắng lật túi áo, thấy thẻ sinh viên ký Hem Bahadur, Đại học Kathmandu. Ảnh chụp gã cười rạng rỡ. Huy ho khan, mùi máu tanh ngai ngái sộc lên. Cậu hình dung mối dây đen hút từ Nepal qua biển đến tận buổi lễ rừng người này, bền bỉ như đinh đóng cột vào thân xá lợi hỏng kéo nó về thế giới chợ đen. Mai áp điện thoại giả mã hóa, xác định thiết bị này hút năng lượng từ pin dự phòng, chỉ đủ xung gây nhiễu tín hiệu vị trí khiến xe hoa lạc đường, nhưng cũng có thể kích lệnh bom hẹn giờ thứ cấp giấu trong cốp xe chờ phối hợp. Cô quay sang Thắng, may mà Huy phát hiện, chưa kịp liên lạc với quả nổ, vì pin yếu. Thắng gật, đưa tay xoa mái đầu Huy, nói khẽ, đức tin đôi khi nhờ tai và tim của những người nhỏ nhất. Đoàn xe chỉ hoãn 8 phút, đủ để tháo dây nhiễu và đẩy thêm vòng bảo vệ. Nắng giờ lên chói tới mức mặt đường lung linh như tấm gương nung chảy. Khi xe hoa lăn tiếp, Huy được phép đi cạnh thêm mấy chục thước, đến tận dốc cầu Tiên Sơn. Tại đây, lệnh quân cảnh buộc tất cả lui ra để xe vào đường cao tốc thẳng sân bay. Huy dừng, lồng ngực phập phồng, chân đau buốt, nhưng trong lòng nhẹ như bọt biển rút hết nước. Cậu đứng nhìn đài sen xa dần, thân xe nhòa thành vệt kim loại lung linh. Huy chắp hai bàn tay đen nhọn, cúi dài cho đến khi trán chạm mù bàn chân bụi đất. Mùi nhang bà lão đưa lúc nãy hãy còn phảng phất, quyện cùng mùi dầu động cơ và mùi rác đường phố nồng nặc. Nhưng trong lòng cậu tất thảy hóa thành hương trầm. Ngẩng lên, cậu thấy mặt trời bỏng giấy treo trên cao, và dưới cầu, nước sông Hàn lấp láy hắt ánh. Gió biển thổi khiến áo sơ mi phồng lên như cánh buồm con. Mọi người dạt ra, nhưng Huy chưa rời, còn hết sức nhìn theo. Cậu chứng kiến chiếc xe hoa lăn vào khúc cua cuối nơi rừng phi lao nối dài. Nắng chạm thẳng vào hộp pha lê, tạo ra vầng hào quang trắng tinh. Ai đó trong đoàn lễ bật lại 3 lần. Đài sen dừng nửa nhịp, tựa đáp lễ. Huy hơi choáng vì nắng, mà cũng có thể vì thứ ánh sáng làm xôn xao những sợi dây mảnh giữa tim và trí não. Không ai biết rõ, nhưng người lính đứng gác sau lưng cậu kể sau này, Huy chợt mỉm cười. Giọt mồ hôi trượt từ khóe mắt xuống cằm nhưng không kịp rơi đã loang ra nắng. Tiếng trực thăng an ninh bùng nổ phía xa, thả tấm bóng chớp trên mặt nước. Chuyến bay vận tải quay đầu hướng về đẳng cấp cao trên bầu trời, sẵn sàng hộ tống nếu có lệnh khẩn. Thắng áp tay lên tai nghe, nhận tín hiệu rằng mọi hệ thống trên máy bay xá lợi đã được rà quét xong lần cuối. Không bom, không thiết bị truy vết. Anh thở khẽ. Nhưng chính lúc ấy, điện thoại Mai rung lắc. Thông báo thư mới. Màn hình hiện vòn vẹn dòng văn bản. Khi Đức tin lên đường, lòng người còn ở lại. Đừng quên lời hứa với đứa trẻ. Chữ ký ẩn, hát. Mai bật âm báo. Tiếng bíp cao sắc vang lên. Tất cả quay lại. Không phải sợ hãi, chỉ là phản xạ đã ăn sâu sau đêm dài đối mặt thiết bị giết người. Huy nghe, nhưng lần này cậu bình thản. Cậu biết âm thanh điện tử không phải lúc nào cũng là điểm giữ. Đôi khi nó chỉ là dấu phẩy kéo căng câu chuyện, để ngày mai còn chỗ cho lời đáp. Cậu kéo sâu hơi thở. Mùi nước sông hăng hắc, dõi theo xe hoa đã trở thành chấm sáng cuối đường chân trời. Trong giây lát, Huy chợt tin, một tiếng bíp nữa có vang lên. Cậu vẫn nhận ra, và lần này, cậu sẽ không chỉ nghe, cậu sẽ hiểu. Trời Delhi sang tháng 6 khô nóng như quạt lửa, nhưng sảnh VIP của sân bay Indira Gandhi vẫn rộn ròng áo cà sa vàng sẫm và áo vest sẫm màu.
Màn hình lớn treo trên cột báo một dòng tin chạy chữ: Xá lợi Phật từ Đà Nẵng hạ cánh an toàn, lễ cung nghinh quốc tế lúc 16 giờ. Hình chiếc Boeing màu trắng hiện vài giây rồi tắt, nhường chỗ cho phóng sự trực tiếp, cánh đồng sen Long Định rực rỡ. Đoàn người Việt Nam tiễn đưa trong ánh bình minh đỏ thắm. Ống kính lia chậm qua gương mặt một cậu bé gầy gò, môi khẽ mím, đôi mắt hạt dẻ vừa háo hức vừa mang nét ngỡ ngàng. Bình luận viên tiếng Anh đọc trầm: cậu bé bán nhang vô danh, nay được coi là hộ pháp nhỏ tuổi nhất bảo vệ di sản thế giới. Lê Minh Huy nghe văng vẳng âm thanh ấy vang từ chiếc tivi treo trước mái hiên nhà khách Bộ Công an Việt Nam. Nhìn gương mặt ngờ nghệch của chính mình trên màn ảnh mà như nhìn một đứa trẻ xa lạ. Qua ô cửa, bầu trời Đà Nẵng xanh đến tê mắt. Bên kia đại dương, Xá Lợi đã an vị trong chánh điện Bồ Đề Đạo Tràng. Khoảnh khắc kim loại cảng máy bay chạm đường băng Ấn Độ, dòng tin lập tức gửi về. Điện thoại đồng loạt rung, tiếng bíp quen thuộc, nhưng lần này là hồi chuông an lạc. Trong phòng họp nhỏ ngập mùi sơn mới, Đại úy Lê Quốc Thắng tháo mũ kepi, tóc anh dính bết như vừa bước ra từ trận mưa dầu. Trần Khánh Mai kéo rèm, ánh đèn huỳnh quang hắt bóng xanh lên gò má nhợt nhạt. Trên bàn, vali chỉ chứa tượng Xá Lợi giả khay laser đã tháo mạch, và thiết bị nhiễu vỏ nhựa bị cắt dây nằm cạnh nhau như chiến lợi phẩm tả tơi. Bên cạnh, mớ hồ sơ in logo Interpol, bìa khuy bẹp gáy, dày đến mức tựa một chiếc gối cứng. Thắng mở nắp vali, nhìn tượng thủy tinh mờ đục nằm im lặng. Đồ giả nhưng cũng cứu chúng ta, anh khẽ nói, như sợ đánh thức vật vô tri. Ánh đèn phản chiếu, nương theo cạnh sắc tượng hiện thành quầng cầu vồng nhỏ, phản quang đẹp đến não nề. Huy vòng tay sau lưng, im lặng. Cậu bé cảm thấy một nỗi thương xót lạ lùng, dù là đồ giả, tượng vẫn mang hình hải thiêng, từng suýt bị dùng làm mồi nhử phá tan niềm tin. Mai đặt túi chứa bảng mạch xuống, thu luồng tóc rối. Interpol chính thức đề nghị bàn giao Padma, Surya và Hem Bahadur. Đường dây Kathmandu, Bangkok, Đà Nẵng bị cắt cụt hẳn rồi. Thắng gật đầu, nhưng trong mắt anh còn ngấn nghi hoặc. Còn kẻ ký hát, anh nhớ lại email cuối, khi Đức tin lên đường. Lòng người còn ở lại, chúng ta chưa biết anh ta đứng ở đâu. Mai nhún vai, tin tình báo Nepal nói lão Hori Krishna, kỹ sư viễn thông, từng bỏ băng sách ở Kathmandu, cũng mất tích từ 2 tháng, nhưng dấu toàn cầu vẫn trắng xóa. Thế giới ngầm mà. Nói đoạn, cô trượt ảnh chụp gã đàn ông trồm qua màn hình livestream, nắm trọn khuôn mặt Huy buổi sáng. Huy chột dạ, nỗi day dứt nhẹ hệt cơn ngứa dưới lớp băng cánh tay. Cậu nhìn bàn tay dán gạc, hỏi liệu họ có quay lại không? Thắng khoanh tay, tựa vai ghế, nụ cười ấy ương đặc trưng. Cậu nghe tiếng bíp đầu tiên, cậu sẽ nghe tiếng bíp kế tiếp. Họ quay lại đâu dễ lọt tai cậu. Cả ba cùng cười khẽ, tiếng cười rội trần nhà, mỏng nhưng thật. Chiều chạng vạng, đoàn xe lại xếp thành cột chuẩn bị rời sân bay về thành phố. Phía trước, đài sen kim loại mà sáng sớm còn chứa báu vật thiêng giờ trống rỗng, song vẫn thơm mùi gỗ đàn hương và sơn then. Lòng sen trải vải đỏ tinh khiết đã thay mới. Ban tổ chức muốn chở xe về chùa Quán Thế Âm trưng bày, như lời cảm ơn người dân địa phương. Huy được mời ngồi băng ghế sau với Thắng. Nai nịt áo bảo hộ đen, Huy bỗng thấy mình giống chú kiến bám vào bông sen khổng lồ, một đời hiển lộ chỉ nhờ đúng lúc tia nắng rọi. Xe lăn bánh ngang cầu Tiên Sơn, gió sông Hàn cuốn theo vị mặn mang hầu như toàn bộ mùi khói còn vương trong nếp áo. Huy tựa đầu kính, mắt dõi mặt nước, nhớ cú cúi lạy sáng nay. Trên hành lang đá phía dưới, bóng bà lão bán nhang gò lưng, che nắng bằng nón lá cũ mềm. Huy nhón chân ghé cửa sổ, vẫy. Bà lão không nhìn thấy, nhưng dường như linh cảm điều gì. Bà ngẩng, mắt nheo, tay run run giơ bó nhang còn cháy dở. Khói trắng tỏa nghi ngút trong nắng trưa. Huy cảm giác trái tim bé nhỏ bỗng đầy tràn khói hương, ngạt ngào nhưng ấm lạ. Xe dừng ở chùa, tiếng chuông khánh lam thang rót đều từ điện Phật. Huy bước xuống, thấy nền gạch tàu thấm nắng nóng hổi, vết rong xanh quanh rìa tháp chuông loang như vân đá cổ. Sư trụ trì mặc áo nâu nhạt cúi đầu đón, đưa cậu ra sân đá đặt tấm bi khắc vòn vẹn 4 chữ tâm chính trực trì. Dưới chữ nhỏ cúng dường,
Cậu bé bán nhang Lê Minh Huy. Huy hoảng hốt xua tay. Con không dám. Con chỉ. Thắng đặt tay lên vai cậu, chữ khắc là khắc cho hôm nay. Không phải để khoe mai kia. Nhưng học trò giỏi cần bài học ghi dấu. Sư trụ trì mỉm cười, trung đạo không treo trên tấm bảng. Trung đạo đi cùng hơi thở. Nói rồi, sư lặng lẽ thắp một nén nhang, tay khum lửa che gió, hệt bàn tay mẹ che thìa cháo đầu đời. Đêm xuống, sân chùa thưa tiếng động, chỉ nghe gió lau sột soạt ven tường bao. Huy ngồi dưới gốc bồ đề, tay lần chuỗi hạt gỗ mít mà trụ trì vừa tặng. Từ khi mẹ mất, cậu ghét bóng đêm, nhưng nay bóng đêm như chiếc khăn êm phủ vết thương khép miệng trong ngày. Thắng ngồi cạnh, không nói, chỉ chia nửa bánh mì ngọt pha chút mứt dứa, món ăn vặt anh mua vội ở cổng chợ. Cả hai gặm bánh trong im lặng, Duy chỉ nghe được tiếng côn trùng sột soạt. Gần nửa đêm, Mai từ phòng bảo mật chạy ra, mắt sáng như vừa khám phá bí mật thời gian. Cô chìa điện thoại, mail cuối của Hát vừa giải mã. Dòng chữ hiện trên màn hình. Nền tối. Phông hệ thống, người giữ đức tin nhiều khi không mặc áo thầy tu. Hãy để cậu bé ôm tất cả ký ức này. Đừng tẩy xóa. Đừng trả ơn bằng huy chương. Niềm tin không cần khung vàng. Thắng đọc một lúc lâu. Hạ mi mắt, nghe như lời di chúc. Huy nhìn dòng chữ. Ngón tay chạm màn hình mà thấy thứ lạnh bén lạnh hơn tượng thủy tinh giả. Nỗi buồn của kẻ vô danh. Dù thiện hay ác. Gió thốc qua hiên. Miếng bạt tre công trường tu bổ mái chùa đập phành phạch. Mai ngước. Bỗng bảo, kẻ đó không hẳn xấu. Có lẽ Hát từng ở ngưỡng cửa sa ngã nhưng quay đầu. Giữ mạng người bằng cách tuồn mật báo. Rồi biến mất là cái giá Hát tự trả. Huy nhớ ánh mắt người đàn ông mua bó nhang sáng hôm xá lợi khởi hành. Ánh mắt buồn bã nhưng hiền. Cậu gật. Lòng hững như sợi dây thừng tuột tay. Khuya khoắt. Thắng đưa Huy về phòng khách thập phương. Cậu lăn trên phản tre. Trần nhà lợp lá kêu xào xạc. Nhưng giấc ngủ không đến. Cậu nghĩ tới chiếc loa phát lời kệ buổi lễ. Tới tiếng bíp khởi sự tất cả. Tới vầng ánh sáng cuối đường. Mọi thứ gắn liền bởi duyên kỳ lạ mà người lớn gọi nghiệp lành. Vậy nghiệp lành có phải khởi nguồn chỉ từ việc lắng nghe? Cậu không biết. Nhưng cậu biết tai mình sinh ra để nghe điều tưởng không ai nghe. Tiếng bíp nhỏ hơn tiếng muỗi. Tiếng run sông giữa phố. Sáng tinh mơ. Sương núi chảy xuống sân chùa. Huy cầm giỏ nhang. Lần đầu không vì bữa cơm mà vì lời thỉnh cầu của sư trụ trì. Hương sạch. Người sạch. Khói lên cao đâu hỏi áo rách hay lành. Cậu quét mặt sân. Cắm bó nhang vào lư đồng. Khói tím cuộn lên. Tan giữa vòm lá bồ đề. Cậu chợt mường tượng một ngày không xa. Giỏ nhang này sẽ thành giỏ sách. Trong đó là bài học về chip định vị. Về hợp tác đa quốc. Về tiếng bíp cứu niềm tin. Gần trưa, tin quốc tế tràn về. Báo The Times of India đăng ảnh cậu bé Việt chắp tay dưới đài sen. Chú thích, Minh Huy, 12 tuổi. Minh chứng rằng dũng khí không đợi tuổi. Bộ Giáo dục Việt Nam gửi công văn cấp học bổng đặc cách. Huy đọc văn bản. Dòng dưới in, học bổng toàn phần cho đến hết trung học phổ thông. Kèm nội chú nội thành. Cậu nắm giấy. Tim dội ù ù. Tưởng chừng bức tường vô hình ngăn cách thế giới trường ốc và cậu bấy lâu bỗng sụp. Lộ khoảng sân đầy nắng cỏ không tên. Chiều, lễ tạ ơn tại chùa diễn ra giản dị. Bà lão bán nhang ngồi hàng đầu. Tay run nhưng mắt sáng. Huy được khuyên phát biểu. Cậu lúng túng. Mọi ánh mắt hướng lên. Nhưng cậu chỉ dán nhìn chuỗi hạt mít sẫm. Khẽ vân vê. Con. Chỉ nghe thấy tiếng bíp. Huy cất giọng nhỏ. Chú chó hoang hay chú chim trời cũng nghe. Con chỉ chạy theo âm thanh đó. Rồi cậu nâng mắt, nhưng con hiểu, nếu không có chú Thắng, cô Mai, mọi người, thì tiếng bíp chẳng là gì. Người giữ đức tin không phải kẻ nghe lớn nhất, mà là kẻ biết lắng nghe cùng nhau. Nói xong, Huy cúi, lồng ngực nhen hang. Không một tràng pháo tay. Thay vào đó, sư trụ trì chắp tay. Hàng nghìn Phật tử nghiêng mình. Sân chùa chìm trong tiếng gió lật lá. Khi mặt trời ngả tây, chiếc xe chở đài sen chống được che bạt, chuẩn bị rời chùa. Huy dúi vào tay Thắng tượng thủy tinh giả, chú giữ hộ, nhỡ họ tới cướp lần nữa. Thắng lắc đầu, đặt tượng lại tay Huy, giả hay thật không quan trọng.
quan trọng là ai giữ. Nơi giao nhận, ánh nắng đổ trùm đôi bàn tay nhỏ nắm khối thủy tinh đục. Khối thủy tinh bắt vừa đủ ánh sáng, lóe thành hạt kim cương. Cổng chùa khép, xe thắng lăn bánh về thành phố. Huy đứng dưới tháp chuông, nghe hồi chuông sớm vọng. Khi tiếng chuông dứt, cậu bỗng thoáng nghe âm bíp nhỏ từ túi áo mai bỏ quên. Chiếc máy dò tần số bật lên cảnh báo pin yếu. Cậu vuốt thiết bị, cười, pin yếu cũng phải nghe chứ. Mặt trời vừa qua đỉnh, một luồng gió từ biển thổi lên. Khói nhang bốc ngang tầm mắt, vẽ thành hình hổ phù rồi tan. Cậu bé bán nhang khẽ nhướng môi, con sẽ nghe, cả khi trái tim người khác im lặng. Ngoài cổng, dàn cờ năm màu đập phần phật. Tiếng bíp nhỏ nhoi hòa vào tiếng chuông, tiếng chim sẻ gọi, tiếng mưa rừng xa. Tất cả tan vào khoảng trời mướt xanh. Và ở đâu đó rất xa, có thể là trên mái chùa cổ Kathmandu, hay trên tầng lầu chợ đêm Bangkok, một chiếc máy vô tuyến tắt đèn. Màn hình hiện đúng 3 ký tự N. Nhưng với Huy, đó chỉ là khoảnh khắc bắt đầu nghe, bắt đầu học, bắt đầu giữ một ngọn lửa tin yêu đủ soi con đường vừa dài vừa sáng phía trước. Gió chiều lùa qua sân chùa Long Định, đưa mùi trầm thoang thoảng quyện trong tiếng chuông ngân cuối ngày. Lê Minh Huy khẽ mỉm cười, siết chuỗi hạt mít trên tay như nhắc chính mình, đôi khi, để bảo vệ điều thiêng liêng, ta chỉ cần lắng nghe một tiếng bíp nhỏ bé và thành thật đi theo nhịp đập của lương tâm. Câu chuyện khép lại, nhưng thông điệp vẫn ngân vang, một trái tim trong sáng và tỉnh thức có thể đánh thức cả cộng đồng, gìn giữ niềm tin trước mọi âm mưu. Như khối thủy tinh mờ trở nên rực rỡ trong nắng, mỗi con người bình thường đều có thể phản chiếu ánh sáng nếu dám hành động vì điều đúng. Nhịp sống chân thành cảm ơn bạn đã đồng hành suốt hành trình gay cấn của cậu bé chặn đoàn xe tiễn xá lợi Phật ra sân bay. Một câu nói khiến ai cũng đứng hình. Nếu câu chuyện chạm đến bạn, hãy nhấn like, đăng ký kênh và chia sẻ để nhiều người cùng thắp lên ngọn lửa chính trực. Đừng quên để lại bình luận về khoảnh khắc khiến bạn xúc động nhất, bởi mọi tiếng nói của bạn chính là nhịp đập tiếp sức cho chúng tôi kể thêm những câu chuyện ý nghĩa, giàu nhân văn. Hẹn gặp lại ở hành trình kế tiếp, nơi nhịp sống tiếp tục lắng nghe những âm thanh tưởng nhỏ nhoi nhưng đủ làm thay đổi cả số phận con người.